bánh Chocopie. Bánh Chocopie này là khối lượng tịnh của nó là 435,6 gram. Ở trong này là nó có 12 gói nhỏ. 12 gói nhỏ bánh Chocopie. Mình giới thiệu qua về sản phẩm. Thành phần là bột mì, đường, mạch nha. Đấy, thực phẩm có chứa chất ngũ hóa, chất béo thực phẩm, có bột cacao là 2,8, sữa bột, nguyên kem, trứng, chất tạo xốp, tổng hợp chất ngũ với iốt. Sản phẩm không dùng cho người dị ứng với các thành phần sau: lúa mạch, trứng và đậu lành. Mình đọc cái thành phần ở trong bánh này. Ngày sản xuất được in trên bao bì, hạn sử dụng 10 tháng kể từ ngày sản xuất. Giá trị dinh dưỡng: khẩu phần một gói 36,3 gram, năng lượng 160 calo. Cái này để ăn, các cháu nó thích ăn vậy. Hộp này là to thì 10% khối lượng. Giá thì không đổi. On hạt rất là nguyên liệu. Vị này là nhiều người thích ăn. Chất bảo quản, chất tạo màu nhân tạo. Hộp làm rất là đẹp. Mua ăn dễ. Bánh hộp nhìn trang trí rất đẹp. Ở trong này có 12 gói nhỏ. Bánh Chocopie có rất là nhiều vị. Mọi người thích ăn những cái vị này nhất. Ngon. Thì hộp và nó lại đóng to hơn, thêm 10%. Giá thì vẫn không đổi. Orion Chocopie này, cái vị này mọi người đều sử dụng hợp lý, thích ăn cái vị này ngon. Chất béo 6 gram, 110 gram, đường tổng số 12 gram, chất đạm 2 gram. Rất nhiều giá trị dinh dưỡng ở hộp bánh này. Khối lượng tịnh 435,6 gram, 12 gói, gần 36,3 gram. Tăng 10% khối lượng bánh so với gói 33 gram. Hộp là to hơn, giá lại không đổi. Hộp là đã làm cái mẫu hộp con trước. Mình làm được cái mẫu này đẹp.
Chocopie, Chocopie hãng Orion, thương hiệu. Mọi người ăn bánh này thì cũng ngon, tuyệt vời. Năm 50 tuổi, sinh nhật 1974. Bánh này được có thương hiệu trên thị trường rất lâu. Cái hộp này nó đóng rất là đẹp, dễ cho mình đẹp thật. Trên cái vỏ hộp nhỏ hơn và thì to hơn, thì được 10%. Giá thì vẫn thế, giá thì vẫn không đổi. Bánh đậm đầy Chocopie trên 10%, khối lượng giá không đổi. Cái vị này thích, các cháu trẻ con, người lớn đều thích cái hương vị này, đều thích sô-cô-la. Nhà sản xuất in hạn sử dụng là 10 tháng kể từ ngày sản xuất, 10 tháng kể từ ngày sản xuất. Mình đang nhìn xung quanh hộp bánh, khối lượng tệ của bánh 435,6 gram, được 12 ngón. Bánh này có thương hiệu 50 năm tuổi đâu rồi. Đặt cái thương hiệu này là được mấy sao? 5 sao. Bánh mới là đẹp. Thì 10% giá không đổi, người dân là rất thích. Thì 10% giá thành vẫn thế, có thể người bánh ngon. Video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy hay thì hãy đăng ký và ấn nút like hộ mình nhé. Chào cả nhà.